Good afternoon. This is Dan. Again, I have an opportunity to actually to talk to you about a little bit about the presentation that we're about to talk about. Is the follow up for the closure of the Asian American soccer tournament that we cover the story about a few weeks ago out in Winter Park with it. But the important for today is that they're presenting the financial report. This is what this is about. And let me tell you who was present at the meeting with it. Of course, the full board member who was chaired by Jimmy Chung. He chaired the whole committee with it. The four of them. And these four came into this wearing their heart on their sleeve. I'll tell you, they came in with the mentality that if they didn't make money or lost money, all four of them would actually chip in and put their own money to for this event in there with us as well. So luckily, they got good people on their advisory board. The three advisory board people were Jennifer Nguyen, Chú Tường, and also chú Tháo Lộc trong đó. So they were present as well. In addition, they also had all four of the donors who were there as well. So the donors we had there present was Sam's Nail Supply. The second one is Hip Thai Market was there. The third also was attended there was Chú Vàng Nguyen as well, and the fourth on there was Vertex Bank as well. So these four sponsors really were behind the financial side of this as well. And of course, the fifth one I want to point out is the City of Garland. So, in a few minutes here, let me share with you some videos, chia sẻ chút xíu là một cái video của my interview with Dana Lodge from the City of Garland with it as well. So let me pause, and I want you to watch this video a short second with it, and let me share with you this video. Together, and Garland always raves that we're diverse, but then we stay in our own little comfort zone, and I love that. So, as you can see, the City of Garland, of course, contributed a good amount of money with it, but there's also behind that $16,000 that they donated to this event, there's also what's called the in-kind. In-kind is something that is labor, that is part of somebody's job. Cái việc làm của họ mình không có tính vô trong đây, từ mấy cái người đổ rác cho tới mấy cái người the whole sanitation crew, the setup, all these are all in-kind, part of their job as well with it. So things that you cannot measure as a quantity when it comes to a special event like this. It's very, very at heart that they give in their time with it as well. That's what the interview with Dana Lodge was about. Really sweet lady with it, and we hope to retain this relationship with them as well. The second interview I want to make a shout out to is chú Tháo Lộc. I want to give you a second to watch. Mình sẽ gần đây, mình sẽ coi chút xíu cái interview của mình với lại chú Tháo Lộc ở đây ha. Thật sự ra đó thì cũng có cái câu hỏi, nhưng mà sở dĩ mà có cái buổi họp báo hôm nay đó là cũng là một phần cái góp ý của tôi với Jimmy Trần. Tại vì chắc là cô Nga với cô Vân với anh Vàng, những người bảo trợ ở đây đó, thì chưa bao giờ tham dự một buổi họp báo để công bố cái sự chi tiêu và từ trước thì bất cứ một cái tổ chức hội đoàn ở cộng đồng nào. Đó là cái điều mà giống nãy là cô Jennifer có nói đó, là cái đó cũng là vì danh dự, vì sự trong sạch của cái tổ chức. Và thứ hai nữa là để cho những người mạnh thường quân biết được số tiền mình đóng góp, mình ủng hộ đã đi về đâu, đã đi lên đầu hay đi xuống chân hay đi đâu, thì mình ai mà biết được. Cái từ đó nó có sự mất cái lòng tin của mọi người. Và hôm nay rất tiếc chúng ta không có đầy đủ những anh em truyền thông báo chí ở đây. So, let me summarize. Mấy cái này mình không muốn coi nó dài hết. But one of the things I think chú Tháo Lộc really said to heart is
I wish there were more media people that come to this opening. They were all invited. There were only two media folks that actually came, chú Thảo Lộc and VAE. And this is the first time we ever have any transparency of the financial report that was sent out and presented to it. Now, those of you that know anything about 401 tax ID and all this stuff with it, you have to be very transparent in your bookkeeping and keeping everything clean as well with it. So it has to be very, very presentable. And the key thing is they want to show all their sponsors, all the key expense that was going out with it, with their money. The question is, what did they do with their donation? So it was a lot of transparency. So my applaud to Debbie, who is the treasurer, cô Huyền, cô làm rất là good job ở trong cái này. So I'll share that with you right now. The third person I want to bring in this interview, in this presentation is, and of course the leader of the group on their board is anh Jimmy Chung. So let's take a few seconds to watch his interview. Sau hôm nay là gần như là đúng một tháng rồi hội cuối cầu đã xong hết. Cái này gọi là thành công rực rỡ phải không? Thì anh có thể chia sẻ từ cái thời gian mà tổ chức những ngày vừa rồi cho đến bây giờ thì ngoài cái vấn đề tài chính mà các anh chị sắp sửa trình bày ở bên trong hội trường, cũng như là có những cái gì muốn mấy anh chị muốn chia sẻ không? Thì cảm ơn em hỏi. Thì kính thưa quý khán giả, nói chung là bữa hôm nay là cái phần cuối cùng của cái ban tổ chức giải tố cầu. Cứ ban đầu là gây quỹ, sau đó mình lo cho tournament, phần cuối cùng là mình sẽ thông báo cái financial report là chi thu như thế nào, để cho đến quý đồng hương, các mạnh thường quân mà rất là những người đã ủng hộ và giúp đỡ cho ban tổ chức và giải tố cầu được thành. So of course you can see and Jimmy Chung very, very appreciative with it. And I tell you, one of the things I want to recapture, Đạt muốn chia sẻ là cái này. Sau khi Đạt đúng Tấn Đạt cũng sit on a lot of boards, all right? I've sat on a lot of boards and a lot of boards out there, là board của Mỹ. And nó có hai cái khác biệt nhau trong cái tinh thần làm board của Mỹ, từ này là Columbus cho tới school boards and mấy cái điều hành của bên Mỹ. Ở đây I sat on a lot of them. And cái khác biệt về cái board này với lại hai cái board Việt Nam, Đạt chia sẻ mấy năm vừa qua Đạt có ngồi trên mấy cái board này, là cái tinh thần của cái board này đó là người ta có như một cái team, một cái đội, and nó rất là giống như Đạt cũng chia sẻ đây là cái sense of what's called ganh đua với lại ganh ghét. And nhiều cái board Đạt sit on của Việt Nam ở đây thì người ta rất là giống như là ganh ghét nhau. Người ta có một cái sense of individualism in there. Ngược về cái board này đó thì nó một cái đội. Thành ra người ta muốn là ganh đua nó rất là tốt actually, để cho mình mới trộn được một cái đội khác thôi. So cái điều hành của cái board này, of course it goes back on cô chú Tường, cô Jennifer, cô Tường với lại chú Thái Hóa Lộc trong cái chuyện này để navigate mấy cái practice của Mỹ out there ở trong mấy cái board. Mình phải mainstream to cái mainstream để mới function ở trong cái community được. So cái board này Đạt thấy đó là rất là điều hành đoàn kết. Mấy người này toàn là volunteer hết, and they do it with a spirit, with a very, very, very open heart spirit, and mấy người này rất very, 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 they have a great time doing it. Nói gì chứ cô Debbie ở đây cổ đâu đá banh đâu, nhưng mà cổ là great treasure. Ngày hôm đó cổ ở ngoài đó bưng nước cho every player, serving the community. It's a sense of community that they bring everybody together with as well. And cái đó Đạt thấy nó rất là tốt trong cái chuyện này, because mình thấy cái lòng của họ, người ta rất là đoàn kết, thì they work for the community versus người ta không có work for an individualism.
trong đây. Okay, there's no nó không phải là any individual, không có ai mà làm cho một người nào hết. Thì cái đó Đạt cũng chia sẻ sơ sơ là những cái gì Đạt làm. This is the first time, by the way, trong các community, any board Đạt thấy mà trình bày cái financial report after an event. Thì thường mấy cái event Việt Nam làm xong là hết. No, there's a follow up to this and they follow through, and mấy anh chị mà đi dự cái mấy tiểu bang ở ngoài về, người ta cho rất là positive feedback cho ban tổ chức. So hy vọng năm tới mình tiếp tục mình làm cái này, have a good relationship với lại City of Garland, and mình hy vọng là everything is become more successful trong cái này. So Tuấn Đạt kính chào. Nói vắn tắt là cái bữa họp, bữa trình bày hôm nay vậy thôi. Kính chào quý khán giả.